Chào các bạn, đây là mình đây. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn về cái tên gọi chung mà người ta hay gọi mà khi các bạn đi khám ấy, người ta sẽ nói các bạn là bị rối loạn thần kinh thực vật. Thì mình phải hiểu là cái thần kinh thực vật là cái thần kinh gì. Nó là một cái hệ thần kinh tự động. Tự động nữa là mình không điều khiển được nó. Chẳng hạn như này, cái tim của bạn nó đập, nó suốt ngày nó đập thôi, đi ngủ nó cũng đập đó. Rồi dạ dày nó vẫn co bóp tiêu hóa thức ăn, rồi tất cả các cơ quan trong cơ thể của mình ấy, nó tự vận hành và mình không quản lý được nó. Tức là ví dụ như mình dùng não của mình điều khiển nó là không có được, thì gọi là hệ thần kinh tự động. Nhưng mà trong cái hệ thần kinh đó, hệ thần kinh vật ấy, nó chia ra làm hai loại. Tức là một cái á, là kích thích để cho nó tăng lên, hoạt động mạnh hơn. Một cái á, thì làm cho nó giảm đi và hoạt động yếu đi, hoặc là hạn chế hoạt động. Thì hai cái hệ thần kinh này nó gọi là hệ thần kinh giao cảm và phó giao cảm. Thì thần kinh giao cảm là ví dụ như này, khi các bạn có một cái sự lo lắng nó tới, đúng không? Khi mà sự lo lắng nó tới thì cái sự lo lắng đó nó làm cho tim đập nhanh lên, rồi mắt trợn ra, tức là giãn đồng tử, hay là hệ tiêu hóa nó hoạt động mạnh hơn. Đại khái thế. Thì tức là nó ở cái hệ tiêu hóa nó khác nha. Nhưng bây giờ ví dụ như mình thấy tim này, rồi huyết áp nó tăng lên, tức là đó là hệ giao cảm nó hoạt động mạnh. Thì cái hệ giao cảm này hoạt động mạnh và cái hệ phó giao cảm hoạt động yếu thì nó sẽ tác động như thế nào tới mỗi người nó khác nhau. Cho nên các bạn phải hiểu rõ là mình đang bị giao cảm hay phó giao cảm thì mình sẽ quản lý nó dễ hơn. Tại vì thế này, rất may là có một cái mà có thể tác động được vào hệ thần kinh giao cảm và phó giao cảm đó, một cái thôi, đó là hơi thở. Tại vì bạn cứ để ý trên cơ thể của mình này, có một cái mà bình thường nó vẫn hoạt động và mình có thể tự điều khiển nó được, đó là hơi thở. Ví dụ bạn muốn hít vào, thở ra thì nó vẫn hít vào thở ra, mà bây giờ bạn ngừng thở thì nó vẫn ngừng thở được. Tức là chỉ có một cái này thì cái hơi thở này thì nó sẽ điều khiển được, nó tác động được. Thì cái hơi thở này nó tác động được vào cái hệ thần kinh đó, tác động được vào hệ thần kinh đó. Thì ví dụ như nó có một cái kỹ thuật thở, ví dụ mình nói sơ qua. Thì bây giờ các bạn xem cái hình bên này, nó có một cái sự so sánh giữa hệ giao cảm và phó giao cảm á. Thì các bạn so sánh để các bạn biết rằng là mình bị hoạt động cái nào mạnh hơn hay cái nào yếu hơn, thì để áp dụng cái phương pháp thở nó chính xác. Ví dụ bây giờ mình nói đến cái chuyện là, ví dụ bây giờ mình bị bây giờ tim đập nhanh ha, bây giờ tim đập nhanh, thì cái việc đầu tiên là mình có một cái kỹ thuật để làm cho hạ nhịp tim xuống. Tức là các bạn sẽ lấy cái tay bỏ cái đồng tử này, nó sẽ giãn. Khi mà phó giao cảm nó hoạt động, giao cảm nó hoạt động mạnh thì nó sẽ giãn, đồng tử giãn, nhịp tim tăng. Thì các bạn nhắm mắt lại, để hai ngón tay vào đây, các bạn day như vậy thì nhịp tim của bạn sẽ hạ xuống. Và các bạn thở thì các bạn thở thế này, các bạn hít vào, thở ra, nín thở thì nó sẽ hoạt động vào giao cảm, đúng rồi, vào đối giao cảm, là giao cảm. Còn ví dụ như bây giờ các bạn hít vào, ngưng thở, thở ra thì nó sẽ hoạt động vào phó giao cảm đó. Chính vì thế là các bạn, ví dụ như các bạn bị tim nhanh, có nhiều bạn thì khi mà gặp cái cơn rối loạn lo âu nó tấn công tức là cơn panic attack nó tấn công gọi là vậy thì có nhiều bạn thì tim đập nhanh, huyết áp tăng, hồi hộp. Nhưng có bạn thì tim nó đập chậm và chóng mặt, say sẩm này kia các kiểu. Thì đó là cái khác nhau giữa hai cái hệ thần kinh này nó tác động vào. Thì bạn phải xem bạn mạnh cái nào, bạn mạnh về giao cảm hay phó giao cảm đó.
thì bạn mới biết được là bảo áp dụng cái cách nào cho nó phù hợp. Tại vì cái rối loạn thần kinh thực vật ấy là một cái rối loạn chung, nhưng mà thế này, tức là ở mỗi người ấy, không phải là nó chỉ có giao cảm hay nó chỉ phó giao cảm, mà hai cái này nó sẽ lung tung beng. Nhưng mà khi mà nó lên ấy, thì bạn phải biết là nó đang tác động vào cái nào mạnh thôi để bạn điều khiển nó. Bạn điều khiển nó thì có một số cái kỹ thuật, ví dụ như bây giờ mình nói đến kỹ thuật, ví dụ như là làm hạ nhịp tim, giảm huyết áp, đó là hai cái chứng này nó hay bị nhất. Thì đấy, các bạn như này, đấy, thì nó sẽ giảm nhịp tim. Còn bây giờ nó giảm huyết áp, các bạn lấy hai cái tay các bạn xoa cái này, đấy, vuốt từ đây xuống là nó sẽ giảm huyết áp. Giờ các bạn thở ra, các bạn thổi ra thật mạnh, mà đừng chú ý đến hít vào, đừng cố gắng hít vào. Đó. Còn ví dụ như bây giờ các bạn cảm thấy khó thở thì nó có một cái hiện tượng là khó thở, tức là khi mà các bạn bị hồi hộp lo quá mức là bạn lại hít thở mạnh lắm mà nhanh nữa, các bạn cứ, nhưng mà cái việc đó làm cơ thể mình thừa oxy thì nó có cái hiện tượng gọi là tăng thông khí á, là không được. Thì các bạn có nhiều khi mà lên cơn đấy thì các bạn bịt cái tay vào miệng này, thì các bạn hít lại cái khí đó của các bạn, là các bạn hít lại cái khí CO2 á, thì nó lại đỡ đi. Đấy. Thì tùy nhá, cho nên các bạn phải biết rằng là mình đang ở trường hợp nào để mình áp dụng cách nào. Còn ví dụ như bây giờ các bạn chóng mặt quá, tụt huyết áp, thì các bạn phải, tức là đây là cách để xử lý tạm thời, là các bạn phải ví dụ như là uống 1 lít nước đường có 1 ít gừng, tăng huyết áp lên, đúng không? Rồi bắt đầu là muốn tăng huyết áp lên, đây các bạn lại vuốt ngược lại, vuốt ngược lại, ví dụ vậy. Chịu khó đi lại, hoặc là nằm xuống, đưa hai cái chân lên, gác hai cái chân cao lên trên đầu đó, cao hơn đầu để cho huyết áp nó tăng lại. Đó, đại khái vậy. Thì tùy trường hợp, cho nên các bạn phải tìm hiểu thêm để xem mình bị cái gì, chứ không thể là lúc nào cũng áp dụng một cách được. Các bạn cứ áp dụng một cách hoài như vậy là không có đúng. Tại vì mình phải hiểu được. Đấy. Thì có một cái cách nữa là mình nói đến cái chuyện là trong cái lúc hoảng sợ đó thì các bạn phải cố gắng tìm ra cái nguyên nhân. Có nhiều bạn nói là mình không lo lắng gì nhưng mà nó bị như vậy, nhưng mà thật ra không đúng đâu. Tại vì hôm trước mình đã giải thích ở cái video trước rồi, tức là khi mà cái vùng đồi thị của các bạn á, cái quá trình lo lắng nó lặp đi lặp lại nhiều rồi á, thì có cái đồi thị nó sẽ không có làm cái nhiệm vụ ghi nhận cái đó mà truyền xuống hạnh nhân nữa, mà hạnh nhân nó sẽ kích hoạt ngay lập tức. Đó, thì khi nó kích hoạt ngay lập tức á, thì các bạn sẽ bị ngay lập tức và các bạn không nhận ra, nó quá nhanh đi, khoảng 1/10 hoặc là 1/100 của giây cho nên các bạn không thể nhận ra được là cái cơn lo lắng nó đã diễn ra như thế nào. Cho nên các bạn phải nhận ra, cố gắng làm sao quan sát để nhận ra là cái gì khiến cho mình có cái cơn đó. Thì khi bạn nhận ra được thì ở trong khoa học người ta gọi là cái điểm mà bạn nhận ra gọi là cái điểm kích nổ. Nó sẽ có một cái vòng tròn, gọi là cái vòng tròn lặp, nó sẽ lặp đi lặp lại vậy đó, nhưng mà nó có một cái điểm gọi là điểm kích nổ. Thì các bạn xác định được cái điểm kích nổ đó, tức là cái điểm đó là cái điểm mà, tức là ví dụ như mình nhói đầu cái, thế mình thấy lo, mình nói không biết cái mình bị làm sao đây, thì chính cái nhói đầu đó và cái ý nghĩ mà nó chuyển sang là mình bị làm sao đây là cái điểm kích nổ. Vì lúc đó là trong đầu của bạn nó sẽ diễn giải rất là nhiều thứ, mình bị thế này, mình bị thế kia, có bị đột quỵ hay không, có bị cái tai biến hay không. Đó, thì chính cái đó nó sẽ làm cho bạn lo, và lo ngay lập tức. Khi mà nó lo rồi thì bạn không nghĩ vì đến cái chuyện là cái nhói đấy nữa, nhưng mà lúc đó là bạn lại tập trung vào những cái biểu hiện trên cơ thể. Đó, chính vì thế là bạn phải tìm ra được cái điểm đó gọi là điểm kích nổ, và các bạn phải thay đổi trạng thái ngay ở tại cái điểm đó. Ví dụ như bây giờ nó nhói cái, mình kêu mình không sao đâu, cái nhói này nó cũng nhói thường xuyên mà, không sao hết á. Đấy, thì ngay cái trạng thái là bạn chuyển như vậy nhiều lần á, thì cái hạnh nhân nó sẽ ghi nhớ được là không sao đâu. Thì cuối cùng á, là nó lặp đi lặp lại nhiều lần á, thì nó sẽ không có phát cái cảnh báo nữa, và nó sẽ giảm xuống, xong bắt đầu dần dần nó sẽ qua đi. Đó,
thì các bạn nên tìm hiểu về cái cơ chế sinh ra cái lo lắng mà mình đã nói ở video trước. Rồi các bạn tìm hiểu về cái hệ thần kinh phó giao cảm và giao cảm. Rồi các bạn tìm cái cách một số cái kỹ thuật đấy để tác động vào. Các bạn phải tác động vào cái triệu chứng của mình cho nó đúng đấy. Thì hai cái đó là các bạn phải ghi nhớ. Bây giờ các bạn phải cố gắng tìm hiểu làm sao để hiểu được chính mình. Tại vì có nhiều cái các bạn diễn dịch cho bác sĩ không hiểu, hoặc là các bạn nói cho người khác khó hiểu lắm. Tức là người ta có cái triệu chứng đó thì người ta đồng cảm, nhưng mà bạn là cái người mà biết rõ nhất là mình đang mắc cái gì. Cho nên các bạn phải cố gắng tìm hiểu, lắng nghe cơ thể mình và tìm một cái cách phù hợp. Đây là hoàn toàn khoa học, nên là các bạn cứ tìm hiểu đi. Rồi sau này mình sẽ làm các video tiếp theo để nói kỹ hơn. Đấy, các bạn cố gắng, mình sẽ luôn đồng hành với các bạn trong khả năng của mình. Chúc các bạn khỏe, cố gắng lên nha.